Xin chào các con vợ nhé. Lại là anh đây. Nay anh lại tiếp tục share hack liên quân cho các con vợ đây. Mấy nay liên quân iOS Nokia nó cứ ngáo ngơ làm sao ấy. Nên là bên anh cũng fix rồi. Các con vợ chịu khó tải lại hộ anh nhé. Nếu các con vợ không muốn xóa đi, tải lại như Nokia thì các con vợ chịu khó chơi bản có key hộ anh nhé. Bản có key nó sẽ đỡ lỗi hơn bản Nokia nhiều. Còn về bên Android thì anh không biết có lỗi không. Anh không chơi nên cũng không biết. Cái máy Android của anh chơi game không đã lag lắm rồi. Còn thêm cả quay màn hình nữa khéo nó nổ cái đùng mất thôi. Ha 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 ha. À, luyên thuyên đến đây thôi. Anh cũng đã lười viết kịch bản lắm rồi. Chúc các con vợ xem video vui vẻ nhé. Hẹn gặp lại các con vợ ở video sau. Bye bye các con vợ. Thế thì sao mà tôi phải giữ, chỉ tiếc năm tháng ân tình, anh tiếc anh giữ cho mình.